Xin chào tất cả các bạn trở lại với cả channel của mình. Mình là The Team MKD. Hôm nay mình sẽ tiếp tục chơi tập kích bình luận cái gì nhỉ? Gì? Giờ mình sẽ ra để test cái gì để quay. Diu khá là hay nhưng mà gặp Nepal thì phải gọi là cũng là một đối thủ. Còn phớ rồng thì chỉ có Dragon Slayer hoặc Nepal có thể giết nhưng mà cũng khó mà giết được. Bình tĩnh, bình tĩnh. Bình tĩnh. Bảo bình tĩnh rồi mà. Bình tĩnh. Rồi, bình tĩnh, đúng rồi. Em hai mươi chém đi. Kia có phang lại đẹp. Bây giờ là mình sẽ đi tìm ôi bình tĩnh. Ôi rồi khổ thân vừa mới đi ra. Đây khác gì một mình chưa biết không? Vừa ra ngó săn ngay đầu ngõ nhà đầu gấu chờ đợi. Vừa cả team này. Cả team ra chém này. Em quá là tài ba rồi. Yeah. I believe I get fine. I believe I get fine. Bình tĩnh. Mỗi thằng một miếng. Đúng rồi. Mày nhá, mỗi thằng một miếng. Ta đã bảo mỗi thằng một miếng nhá. Mày. Thằng nào mình cũng là thằng dính quả đằng sau nhở. Ô mày. Tao chưa thể hiện thôi nhá. Tao phải giữ bản chất đào hoa của tao. Chứ bây giờ mà tao mà để hiện bản lĩnh đào hoa ra thì đứa chém tao ạ. Mày. Làm sao mày? Đừng. Đây rồi ơi, sao lúc nào mình cũng trúng đòn nhỉ? Điên thật ý. Nãy giờ mình phải bro rồi. Đấy, cả team mình nó hiếp kìa. Ôi, các em nó hiếp kìa. Ôi, mày hiếp nó thế thì nó sống rồi gì? Mỗi thằng. Được rồi. Ê, tao này. Ê, cu. Kìa. Đấy. Nhầm rồi. Có cái con kia nó thoát đấu à? Xinh đẹp chứ mà lại thoát đấu. À đây, em xin tươi trở lại nhoi. Nhoi. Ngu nhỉ. Nào ra đây. Dân chơi. Ok. Đằng sau kìa. Đằng sau kìa. Mày. Đừng. Rồi vậy là anh Ubilit gì đó. Anh đã kill 28 lần cho đội của tôi. Thì bây giờ sẽ tiếp tục một trận nữa. Trận cuối cùng. Mỗi clip sẽ chơi 2 đến 3 trận. 2 trận lô được cùng. Thế để chúng ta sẽ chơi lại map với là đây. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu vào đầu trận đấu ở nhà khoa. Canh kia đã chuẩn bị hiếp rồi. Thế là tinh thần cũng bắt đầu lên người những kẻ hiếp rồi. Đúng rồi, người chuẩn bị hiếp. Đét, nó cầm phớ rồng, mình tưởng nó cầm dao găm. Dao găm mà gặp phớ rồng thì vô dụng. Chỉ có thể nhân thời cơ.
chịu thôi. Em phải đấu mẹ em ra đây em chém đấy. Anh các phải cho em chém thử. Xem nó đẹp nào. Anh cho em chém đến 28 lần nữa. Đủ 28 lần là em sẽ anh đây đúng rồi. Cảm ơn anh cho em chém nhá. Cảm ơn anh cho em chém. Ô kìa, em đã bảo cho em chém thử mà. Có ai nhở? Bình tĩnh nhá. Anh anh cầm kiểu dao mẹ thái thịt, anh về nhà mà thái thịt nhá. Đây, chị đã cho em thử xinh đẹp lắm. Đây, ô kìa, thằng này nó chém này sau à? Mày thông tao thế à? Nhưng rõ ràng nó chém trượt mà. Ok cả chế. Anh tiết kiệm mua này, ba này cũng mua có dầu. Chém được. Cái win một chỗ đi không được à? Đã ngu thì còn tăng điểm nha chị. À, có thanh niên chi kích đó vào đầu. Chắc bên này là từ chi kích. Hey, what are you doing? Hello, it's me. Tao biết mày sẽ móc tao nên là đừng ngon. Ô mẹ, nó hơn mình 2 điểm rồi. Bỏ về 2 điểm hơn 1 điểm ngon. Thằng này mày bằng niềm tin thật đấy. Niềm tin bá đạo luôn. Tao nha, tao là LOL niềm nhá, hỏi mày nhá. Đây là LOL đây. LOL không đập máy thì mới thành công. Có công mà thật. Có này thì huyền thoại nhá. Bây giờ mình sẽ bỏ gác lăng của mình cho mấy đứa xem ấy. Nó bảo rồi, cho anh chém thử đi thì mấy đứa sẽ ổn. Cứ đường, người lớn nói phải nghe. Quay là có đứa chẳng sợ. Người ơi, một pha hiếp dâm. Dao găm rồi nhơi. Mày chém tao à? Chém tao à? Ôi rồi ôi, một pha kill cực kỳ đỉnh cao. Mấy kill liền. Ôi chạy tới rồi. Xong bình tĩnh rồi. Rồi. Vậy là tôi đã có một pha kill 28 lần. Gọi là khá là nhiều kill ấy. Hình như là hơn như 11 kill à. Thì cảm ơn đã xem clip tôi. Tôi đã hoàn thành series tập kích bình luận tập 5 ở đây. Thì có gì các bạn cứ comment ở dưới, hoặc là muốn mượn nick tôi cho mượn. Nhưng mà mượn thời hạn là nếu như từ sáng đến trưa, từ chiều đến tối. Rồi nha, cảm ơn xem clip của tôi, chào các bạn.